câu không có xin lỗi gì hết trơn á. Cái nỗi oan mà 7 năm trời, tôi hy vọng là các bạn đã hiểu được điều đó. Nó chép bài của mình đó đối xử với mình như một con chó vậy đó. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Mình đã quay trở lại rồi đây. Hôm nay như tựa đề các bạn đã thấy, thì hôm nay là mình chia sẻ về 15 năm đèn sách. Mình biết là đây là một cái video mình không phải là mình đi bóc phốt cô nha. Dẫu biết rằng là mỗi ngành nghề có một áp lực riêng, nhất là ngành giáo dục thì mỗi thời nó sẽ có một diễn biến khác nhau, thay đổi theo từng thời gian, theo từng thế hệ. Mình muốn dành cho các bạn chọn nghề nghe được cái này, hy vọng các bạn là có một cái sự lựa chọn đúng cho tương lai về sau. Với lại video này mình cũng làm cho một người bạn này hiện tại là đang sắp trở thành một giáo viên, hoặc là ai đó nghe được mình muốn rằng cái ngành giáo dục này nó sẽ tốt hơn. Gần 15 năm đèn sách của mình không phải là mình bị lưu ban, là mình tính thêm là cái 3 năm mẫu giáo của mình nữa là 12 cộng 3 là 15, thì 15 năm đèn sách của mình, câu chuyện của mình sẽ được phép bắt đầu. Đầu tiên là năm mẫu giáo, bắt đầu học lớp mầm. Nếu như mà theo như cái trí nhớ của mình nha, mình khóc rất là nhiều, không biết lý do tại sao, nhưng mà nếu như mà nhớ nha, theo như cái trí nhớ của mình, khi mà mình vào cái lớp mầm đó, mình rất là cô đơn, chán nản và không hòa hợp được với bạn bè. Thì tuy rằng là trong cái lớp mầm đó thì mình có một đứa em, nhưng mà mình cũng thấy là mình không có hợp hay sao đó. Cái này là mình quá lâu mình không nhớ. Mình nhớ lúc đó là trong xóm của mình có một cái anh gọi là chiến thần ngoại giao đó, đi ngoại giao những thầy cô ở lớp của mình. Thì mình không hiểu tại sao mà mỗi lần mà gặp ảnh là tự nhiên là mình có cảm giác là mình muốn đi về, mọi người khóc rồi đi về. Theo như cái lời kể của mẹ mình, cô Dưỡi, một cô hiền, mẹ mình rừng sao đó, vợ mình bị ảnh hưởng cái tâm lý của mình, cho nên là mẹ mình đã chuyển qua một cái ngôi trường mới. Nếu như các bạn xem cái video mà mình đi bầu cử vào năm 2021 á, thì đó là cái ngôi trường mà mình đã học 2 năm, thì qua một ngôi trường này rất là tốt. Tiếp theo là năm cấp 1 thì 1, 2, 3 mình học ổn, mình sẽ bắt đầu từ lớp 5. Nhưng mà để hiểu hơn cái câu chuyện của lớp 5, mình sẽ quay lại một chút của năm lớp 4 để các bạn dễ hiểu nha. Không hiểu tại sao mà lý do mình bị xui là khi mà mình được vô lớp chọn, mình nhớ rằng cái môn chính mà mình học đó là môn toán và môn tiếng Việt. Thì giáo viên của mình á, cái bài đầu thì cô dạy sách giáo khoa, nhưng mà những cái bài sau á, tự biên tự diễn á, cô dạy theo cái ý của cô, và mỗi lần cho một cái bài tập về nhà theo kiểu nâng cao lớp chọn. Mà nhớ là mỗi lần mà phát cái đề ra, mỗi một lần mà mình đi về nha, là làm 5 đề toán và 1 đề tiếng Việt. Mình rất là mệt mỏi về, mình không nhớ tại sao mà mình có thể vượt qua được cái này. Mình học mình rất là đuối, nó rất là thảm họa đối với mẹ mình nha. Đi mua sách nâng cao về và cũng chỉ dạy mình, mà mẹ mình cũng rất bất lực, tại vì mẹ đã bỏ lâu quá rồi. Mình không hiểu cái cách mẹ dạy, không hiểu cách mẹ chỉ là như thế nào, mình không hiểu mọi thứ. Sát giờ đi học vẫn chưa làm bài đó xong, quá lúc là mẹ giải cái bài đó dòng phức tạp để biết, để chỉ mình. Nhưng mà thật sự là đã sát giờ học, mình sợ trễ giờ. Có một lần là mình tức quá, mình không hiểu, mình giật cuốn tập giải của mẹ đó, hai mẹ con chạy vòng vòng trong cái phòng này nè, chỉ để là chép cái bài nộp cho cô cho nó xong. Với lại một cái áp lực nữa là mình học chung với một cái thằng hàng xóm. Thằng này nó học giỏi ok, nhưng mà nó rất là kiêu ngạo nha. Trong lớp á, mình mà có cái chuyện gì gặp mình, nó khịa và nó nhảy nha. Mình rất thích xem tivi, nhất là cái kênh hoạt hình, thì những cái bộ phim nó rất là hay. Mỗi lần mà mình thấy hay á thì mình sẽ viết lại cho một cái cuốn sổ nháp, nó lục cập của mình ra, nó so cái chính tả của mình, nó lải nhải về cái phim hoạt hình đó, nó so sánh cái thể loại của nó và so sánh với thể loại của mình. Thì hồi xưa mình rất thích một phim mà mình sẽ để hình ở đây nha, thì đơn giản đó chỉ là một bộ phim như là của Trung Quốc, nói về phòng cháy chữa cháy và chỉ cách là làm sao để chữa cháy. Cái thể loại của nó là các siêu nhân lớp 5. Vì mình học lớp chọn mà, cho nên là thi rất là nhiều, không muốn học cái lớp đó, không muốn học vô cái lớp chọn nữa, cho nên là lúc đó mình đã giấu chuyện mà học thêm thi á, không muốn học. Cho nên là xui sao lúc đó gần nhà mình có một cái đứa bạn kêu mình đi học hoài, cái nó không tới tay đi học, sao biết sao bây giờ. Thì có một lần là mình đi trễ do mẹ mình đi tập thể dục về trễ. Lúc đó mình nhớ là có 3 đứa, thì là đứa thứ ba có 2 bạn đi trễ đó, đứng ở trên cái bục giảng. Mình thấy thì mình đứng theo luôn. Cô nói là vô trễ không biết làm gì hả, thì mình tới đó, mình thì theo như cái bản năng của mình nha, đương nhiên thấy lớp đứng theo, không lẽ bây giờ làm gì bây giờ.
đó thì mình tới mình coi thì mình đứng kéo lên cô vậy nè. Thì đó là xin lỗi cô nạt một câu ra không có xin lỗi gì hết trơn á, cả lớp nó cười quê á, cái thằng hàng xóm á nó cười rồi tới đau tới tận 100 lần đó mọi người. Trời ơi nó tức lòi mệt quá. Cho đến một ngày á là mình thi tuyển chọn lớp 5 thì một lần nữa xui sao bữa đó mình đi trễ, lúc đó là mình không muốn sự việc mà mình bị đứng bị nhục nhã bị cái thằng sớm nó cười thì lúc đó là mình khóc. Lúc đó là có một cái chú bảo vệ đó chú năn nỉ mình vô, sau đó mình khóc quá thì khóc năn nỉ mình quỳ lại mẹ ơi này nọ đó, tại vì mình vô mình rất là nhục, mình không biết bữa đó là bữa thi. Sau đó thì có một cái cô, mình nhớ cái cô đó làm ở trong thư viện cũng năn nỉ mình vô này nọ gì đó, mình khóc quá thì khóc. Lúc đó là mẹ mình cũng bất lực quá chở mình nhà không mà vẫn không hiểu sao nha, thì tuy là mình không thi là vẫn vô lớp chọn đó. Lớp đó là mình không đu kịp với các bạn trong lớp luôn, thì trong cái rủi thì nó cũng có cái may sớm gì của nó gì đó, cho nên là nó chuyển qua cái lớp kế bên thì cũng chọn vía làm sao thì nó chuyển qua thì mình đỡ áp lực với thằng đó hơn. Sang tới cấp 2, lớp 6 toán nãy giờ mình kể trong lớp 4, lớp 5 thì mình không có được giỏi toán rồi, mình bị vô một cái lớp chọn mình học không nổi. Mình nói riêng và những bạn dở nói chung mình bị kém môn toán, mình bị ngó lơ ngồi ở đó chép bài không có được lên bảng để thực hành hay là một bất cứ gì hết. Cái điều này cũng đã được xác nhận bởi một người em của mình học ở trong trường đó, chứ mình không có bịa ra không phải làm tôi hay sao. Đến nỗi mà cô giáo dạy toán đó kêu mình là đọc ở bài mà trong khi đó là mình ngồi ở tuốt đằng sau ngó lơ và giống như mình bước tàn hình ở trong lớp vậy đó. Nhưng mà hồi lớp 6 nó rất là nhiều ký hiệu á, kêu đứng lên là mình không biết đọc cái đó là cái gì luôn á, chữ A ngược rồi chữ thuộc rồi cái gì hai dấu bằng khác, chê mình là ngáo trước mặt cả lớp luôn. Đó là một cái điều mà sỉ nhục á. Mang tiếng là giáo viên dạy giỏi, được tiếng tâm là các bạn sinh khá đến giỏi thôi. Đối với bản thân của mình nha, một giáo viên kèm từ học sinh kém đến học sinh trung bình đó mình làm giáo viên, chứ không phải là mang tiếng dạy giỏi là trong lớp tôi có học sinh khá giỏi là đẩy tiếng tâm lên. Đó là một cái điều mà mình không chấp nhận được nha. Có một lần sau khi kết thúc tiết 1, tại vì nếu như các bạn chỉ có môn chính đó là nhà trường luôn sắp xếp là 2 tiết toán hoặc là 2 tiết văn. Sau khi kết thúc tiết 1 môn toán rất là mỏi mắt, cái lớp của mình thì ở ngoài phía này là một cái cửa sổ. Sau khi chuyển tiết 1 xong thì có 5 phút để nghỉ, thì trong lúc các bạn mà lao bảng đó ngó cái ngoài này để cho cái cảm giác như là đôi mắt của mình được thư giãn hơn, tự nhiên cổ chạy xuống, cổ nói mình là mình là đứa thường xuyên nhìn ra ngoài, trong khi đó cô là một người rất khó. Mình không dám ngó ra ngoài luôn, mình rất là cố gắng mình tập trung nhất có thể để mình lọc được cái chữ gì trong đó, nhưng mà rất tiếc là mình không có lọc. Rất là đau đầu khi mà vô cái lớp học đó thì mình chỉ ngó ra ngoài để mình có thể giãn được cái sự căng thẳng của một tiết toán, nhưng mà bị nó là thường xuyên nhìn ra ngoài. Nếu như mình có nhìn trong lúc chuyển tiết đó là cái chuyện mà không có gọi là vi phạm gì. Trong lớp này á, ai mà bị nhắc là không được là mình tập dạy là đi cộng điểm vậy. Nói thiệt nha, bây giờ có chạy có đi có đứng gì đâu, biết làm gì đâu, coi mình như một đứa tàng hình như vậy mà làm sao mà chạy hay đi. Mình nói thiệt nha là lúc đó mình rất là thêm tốn thời gian này nọ vậy đó. Cái cô giáo chủ nhiệm của mình khuyên mình là đi học tất cả các môn, những người cô cũng ẩn ý là không học là sẽ bị ảnh hưởng đến bạn của mình năm lớp 6 đó. Xin đi học thêm á, được một thời gian thì mình bị đuổi, thì bởi vì là cô sợ là mình mà cô bị tai tiếng. Đối với tư duy mà cho mình xem như một đứa tàng hình dạy giỏi hay dạy dở gì á, dẫn chuyện để cỡ thôi. Tiếp theo là môn văn. Nếu như các bạn có theo dõi những cái series về cô về English á, các bạn sẽ nắm được tình hình. Thì cái series này hiện tại bởi vì mình muốn kết thúc một cái khóa học cho nên là cuối thì nó đang trong quá trình mình thực hiện. Tóm tắt một chút nghe là mình đơn giản là mình không đi học thêm, bị lên trả bài 2 lần gây khó dễ nè, sau đó thì mình đi học thêm và bị hết cái lần chuyện đó thôi. Tóm tắt như vậy thôi đó. Thì tới năm lớp 7 vẫn là một toán, cũng như lớp 6 là bị ngó lơ nè, không gọi lên bảng nè. Đó, lúc đó là mình biết những cái ý ngầm của những thầy cô rồi, mình chăm chỉ đi học thêm nhưng mà vẫn bắt ngồi đó chép bài, không được lên thực hành lần nào luôn. Trong cái lớp đó ban đêm mà cái thời tiết của Việt Nam mình nói chung cái lớp nói riêng thì mình lúc đó là mình nói chung là mình rất là nóng, tôi muốn nước uống. Từ đó là mình rất là vô tư nha, mình hút nước, mình vừa chép bài vừa hút. Lúc đó là cái vô tình sao mà cái chai nước nó rột của lít téo là một cái gì rồi vì mình nói là vô đây á, tốn thời gian, cha mẹ làm cực
khổ, uống nước thì không có ý tứ hết. Từ lúc đó là mình cũng mặc cái giày cho nó, mình cũng ngây thơ, cũng vô tư, cái mình cứ vô cứ chép tiếp vậy thôi vậy đó. Cái năm học kỳ 2 đổi giáo viên, cái sự việc nó cũng tương tự vậy đó. Nói chung là tới môn toán á, là tất cả các giáo viên ở trường cấp 2 của mình là đứa tàng hình, không chỉ riêng mình, những đứa học dở nha. Có lần mình đi học thêm thì mình hết tàng hình rồi, mình không biết cái công thức đó, đuổi mình đi xuống. Mình sẽ lấy ở ví dụ trong lớp 10 nha. Tuy rằng là cái cô lớp 10 mình dạy đó, học sinh không thuộc công thức, cô đó bắt các bạn lật sách ra, lấy công thức ráp vô đó mấy bạn, miễn làm sao mà làm bài được hoặc là gợi ý từ từ để mình biết, chứ không có cái vụ mà đuổi xuống như vậy đâu. Năm đó nói ra thì rất là nhục nhã nha, mà trong cái nhục nhã thì nó cũng rất là trộm vía là bị thi lại. Trộm vía sao là cái năm lớp 7 có một cái bài là làm xác suất gì đó, cho nên là mình biết làm ăn điểm phần đó, mình được thầy gác thi. Mình nhớ thầy đó giận quá, chỉ mình là 2 câu trắc nghiệm. Thầy đó chưa dạy mình lần nào, chia sẻ một chút là có 2 lần cứu mình cũng chưa có cơ hội học thầy đó lần nào. Một lần là mình đi học thiếu gì là bị sao đỏ, bác cũng bị lên phòng ghi tên đó, như thầy đó nói là thay cho mình. Lần mình đi thi lại và thầy đó chỉ mình là 2 câu trắc nghiệm. Không biết là 2 câu trắc nghiệm đó nó giúp mình lên lớp hay là do cái bài viết bài, nói chung là cả hai đi. Có thể là mình may mắn vậy đó. Tới môn sinh là mình sẽ thuộc lại của một cựu học sinh nha. Cái chị của học sinh đó, cái ông thầy đó là có vấn đề về tâm lý đó. Cái này là mình nói nó giật nó tránh rồi đó, cho nên là thầy đó có một cái tính cách là đứa nào vậy thầy đó cho không điểm liệt. Thì đương nhiên mình cũng là một nạn nhân ở trong một cái lớp học đó. Mình bị ăn một con không vì quay xuống lấy đồ, bản thân mình cũng hèn này nọ vậy đó, cho nên là mình sợ, cho nên là mình không có phản bác lại sẽ ăn thêm một cái con không nữa. Dạy á thực sự không hay bắt học sinh chấp nhận những cái thứ không liên quan tới môn học. Giống như nãy mình ví dụ là uống nước đi, uống nước trong nhà học đi, em sẽ không uống nước nữa, chấp lại 100 lần, nhưng mà mình không bị, mà các bạn khác thì bị, không chấp cái bị 0 điểm. Cuối cùng sau môn đó mình cũng vừa đủ điểm luôn, 3,6 điểm, coi như là mình pass môn đó rồi đó. Và môn đó, môn lịch sử nha, là cái môn mà mình khiếp nạn lắm. Cho dù là mình rất là thích môn lịch sử, không có người Việt Nam nào mà không yêu lịch sử hết, trong đó có mình không hiểu sao học lịch sử nó giống như là cái tra tấn đối với mình. Nhưng mà khi mà xem tài liệu của Kotler hay là đoạn phim tư liệu lịch sử nào ở trên YouTube, mình rất là thích, rất là cuốn hút. Đối với mình nha, giáo viên mà cho học sinh gạch sách đó là một giáo viên không có tâm, không có dạy giáo án đâu. Giảng bài thì đọc sách giáo khoa, giáo viên á giảng có hay á bắt học sinh gạch sách. Đối với mình là giáo viên không có trình độ. Mình sẽ dẫn chứng một cái video của cái chương trình ở trên VTV7 Trường Xin của bạn Minh Anh, được viên đất Thành. Học sinh chỉ chán học lịch sử ở trên trường, chứ không học sinh nào chán lịch sử dân tộc. Đúng thế, và đừng đánh đồng hai điều này với nhau. Tôi xin nhắc lại, không một học sinh nào chán lịch sử dân tộc, mà có rất nhiều học sinh đang chán cách dạy môn lịch sử ở trên nhà trường. Sử thì mình bị kiếp nạn là ở học kỳ 2, giảng rất hay nhưng bắt học sinh là gạch sách. Tới thầy kia bây giờ nếu cho các bạn xem, nó mở ra nó như là cái nhúng xương vào cái cuốn sách vậy đó. Mình nhìn mình còn kinh hãi, quá dài, quá khó thuộc. Bắt mẹ kiểm tra là bạn ghi đầy đủ họ tên, nhớ là vì cái lỗi mà khó thuộc bài của cô là một, không ghi cái họ của mình. Nhớ bữa đó là 5 tiết 5 môn 5 cái kiểm tra, thật sự là mình đuối. Nhất là cái môn sử của cô nè, cũng bị tủ đè đó. Nói chung cũng tại mình không ghi họ thì cũng không thuộc bài, thì ăn 0 điểm, là bắt đọc điểm trước lớp á. Mình đọc cái nỗi mình nhục nhã luôn á. Nói chung là mình biết là tại mình, nhưng mà thực sự là không hiểu thì làm sao mình làm bài được. Mình không hiểu một cái chữ lịch sử nào thì làm sao mà mình hiểu, mình viết được. Mình phải học quẹt thôi, học quẹt thì rất là khó vô, tại vì mình không hiểu làm sao mà vô được, đúng không? Đến nỗi mà cái tổng kết của mình á chỉ có 0,3 điểm cho môn sử thôi. Cô nói là trong lớp có một bạn là 0,3 sử thôi, nếu như mình thi không có được trên bao nhiêu điểm đó, coi như là em bị rớt môn sử. Cuối cùng thì trộm vía làm sao cũng là trời độ mình đó, là cái bữa đó là cố gắng mình học cho có chữ vô đầu á, trả bài được 9 để thi được 6,5 sao, cuối cùng sao cũng gỡ gạt được. Nghĩ lại trời ơi. Tiếp theo là môn mỹ thuật, thì nếu như mà mình nó kể trong cái video này thì nó sẽ mất thêm một mớ thời gian nữa, bởi vì mình đã làm một cái video riêng rồi. Mình đã làm một cái video thứ 68, các bạn có thể lên đó và xem lại, bởi vì nó quá dài. Và khi mà mình lên lý tưởng là cái riêng một cái môn này thôi là mình đã tốn hết 7 trang giấy để mình có thể thuật lại cái câu chuyện này, cho nên là cái môn mỹ thuật này mình sẽ không có đưa lên đây. Mình đã làm một cái series riêng, cái
video thứ 68 của mình. Nếu như các bạn muốn biết môn mỹ thuật như thế nào thì các bạn hãy quay lại cái video thứ 68 mình. Đó là cái toàn bộ câu chuyện của môn mỹ thuật nhà mình bị đổ qua yêu quan thế nào, mọi người trong câu chuyện đó gặp quả báo ra làm sao. Các bạn hãy xem lại cái video thứ 68 nhé. Lớp 8 toán, cái cô học kỳ 2 và ông toán mình đã là tiếp tục nguyên năm lớp 8 của mình y như cái nạn mà cho mình ngồi chép nè. Lúc đó nghe là mình lý thuyết thì mình thuộc, còn áp dụng vô bài mình không biết luôn nha. Lúc đó là có những cái dấu hiệu mình học mình thuộc cái đó thì không khen lấy một câu. Mình nhớ có một lần Cổ Khinh mình có hai cái cặp, một cái cặp để đi học thêm và một cái cặp để học kiến thức. Cặp kiến thức á, nó đầy đủ hơn, còn cái cặp kia thì nó ít hơn, tại vì đa số là cặp kia là nó chỉ là một số dụng cụ cơ bản thôi. Đi học thêm á mình không biết được, bữa đó là cô sẽ dạy toán hình hay là toán số, lúc đó là cô dạy hình thì mình không đem theo công ba, thì mình một cái công ba của một đứa bạn. Mình nhớ lúc đó là cái công ba của một cái đứa bạn bên cạnh đó nó hơi nói chung là cái đầu kim á sao mà nó rất nó kiểu lật lì vậy đó. Lúc đó là mình vẽ cái hình tròn, cô ngồi nó xéo mình, nhưng mà tại lúc đó cũng vào ban đầu đó thì mình vẽ làm sao thì nó cái kim nó bị lệch cái giấy tập. Cổ khịa mình á, học á thì không được giỏi vẽ hình á thì cũng không có xong. Mình nghe thì mình cũng lúc đó mình cũng còn ngây thơ vô tư thì mình cũng nghe cũng để đó thôi. Mình đã vượt cái công ba khác của một cái thằng kia nó xịn hơn chút, mình vẽ được cái vòng tròn rất là đẹp. Rất là có im nãy mình nói năm lớp 7 đó, ít ra là cái bài xác suất thống kê gì đó ít ra mình biết làm. Lớp 8 là cái mình trước tài ở trong lớp những cái gì mình nói là lớp 8 á, chứ là những cái dấu hiệu, những dấu hiệu của hình thang, những cái dấu hiệu ở trong hình học thôi. Đó là thi học kỳ 2, học kỳ 1 thì học kỳ 2 là phải lấy được cái con điểm này. Nếu như không lấy được con điểm cao á, coi như là mình bị rớt. Mình nhớ lúc đó là mình có một đứa bạn làm sao chỉ bài kế bên ngõ chỉ bài đó gọi là mỗi thằng báo. Nếu như tóm tắt như vậy, mỗi lần gặp mình á luôn luôn lấy những cái cuốn sách mình chép bài đối phó với thầy cô, và phải chi mà nó có quan hệ của mình là hai người hai bên đều win-win, hai bên đều chiến thắng. Nó chép bài của mình đó đối xử với mình như một con chó gì đó, thì lúc đó mình cũng vùng dậy lên thì nó hận thù. Cái năm cấp 8 đó nó làm bài xong, đáng lẽ ra làm bài xong thì nó đưa cho mình chép đi, thầy canh gác cách đọc bài đó thấy mình là có dấu hiệu vi phạm vậy kêu mình đọc bài, nó không cho mình chép, nó còn la làng lên cho thầy bác sĩ. Thế là mình phải bất lực nộp cái bài lên, trong khi đó cái bài đưa xong phát ra có 1-2 điểm gì đó, cái mình biết là cái một đó là lớp 8. Lúc đó là có lên bàn, lúc đó là mình không đi chùa luôn, có một cái le lói là xin nguyện xuống. Lúc đó là mình cầu vâng là cho con đi lại thôi. Ngày nào mỗi một cây nhang, vừa hết nhang xong mình còn ở gần mặt Phật cắm một cây. Mình luôn những cái ngày mà đợi kết quả cuối cùng, không ngày nào mình đi lại Phật là cầu của con là đi lại thôi, chứ mình không muốn ở lại, mình không muốn trễ một dịp với các bạn đồng trang lứa, chỉ cần đi lại thôi. An phước lắm rồi, cuối cùng làm sao á, trộm vía, nó là trộm vía luôn nha. Thì cô đó có một cái chút gọi là lòng từ bi, không biết cái này có gọi là vi phạm bài của mình điểm mấy đó. Cô nhập điểm học kỳ 2 của mình là 3 điểm rưỡi, những điểm 15 phút, những cái điểm một tiết. Vía nữa là mình thuộc những cái dấu hiệu của hình, những cột đó cộng lại ra làm sao cuối cùng cái môn đó thì mình 3,6, 3,5 gì đó. Còn kết quả cuối cùng là mình lên lớp hay không, mình đã khóc luôn mọi người. Mình đã khóc một kiểu mình khóc mà mình không nói lên lời đúng mọi người. Lúc đó là cô chủ nhiệm của mình biết mình là lên lớp, ôm mình, cổ chúc mừng mình luôn. Thì lúc đó là mình chỉ cầu là thi lại thôi. Thì sau này á mình mới biết là năm lớp 9 thì mình có đi học thêm. Đi học thêm cổ nói gì nè, cổ nói chuyện nhiều về cái sự mà cấp 8 của mình. Rồi cổ nói gì nè, cô biết á, cái em vô đây á học á thì cũng tốn tiền cha mẹ lắm, cho nên là nếu như mà cô mà đánh rớt em như vậy á, mà cho cha mẹ quá, điểm cô vớt lên là coi như là thương thay cho ba mẹ em gì đó. Cũng cảm ơn cô, nhưng mà sự là nếu như cô cho mình như tàn hình như vậy, thật sự là tiếp theo là môn sử không kỳ 1 mình bị kiếp nạn là gạch sách. Là khi mà cô này là cô dạy gạch sách nhưng mà cô không nói rõ là gạch sách, về nhà tự soạn bài nha, mình không biết soạn như thế nào nên Google chép thì không đúng. Nói chung là sau này mới biết là cổ ý đồ gạch sách đó, mà cổ không nói rõ là sách, thế là mình gạch sách thôi. Khó dễ trong lúc trả bài mà soi từng chữ nè, đọc y chang cổ luôn, đọc như sách giáo khoa luôn đó, sao mình thuộc nổi. Không thuộc nhiều lần cho bài dễ học á, cổ biết là mình không học được rồi thì cổ cho mình một cái bài khác ngắn hơn, dễ hơn thì
bữa đó cổ không trả bài, khi mà cái bài dài hơn nó bắt trả bài á, không có học vô được bởi vì nó quá dài và nó khó hiểu. Giáo viên giảng 12 á, giáo viên không có tập năm lớp 9 môn toán nè, kiếp nạn ngồi nghe kìa ha. Mình nói ra không phải là mình ghét giáo viên, mình sẽ cho các bạn xem một cái bản tóm tắt 15 môn học mà mình đã học. Mình luôn luôn là mình bị kiếp nạn với môn toán, và các bạn thấy á, là cái năm lớp 10 của mình là mình không hề đánh dấu, lớp 10 lớp 11 là mình không hề đánh dấu vào cái môn có kiếp nạn với giáo viên. Là tại sao? Là do cái người dạy thôi, chứ không phải là do là mình học dở cái mình ghét này ghét người kia rồi nói kiếp nạn. Tuy cái môn toán này là cái môn mình dở nhất, luôn có sự cố gắng. Tại sao mình không đánh thầy cô năm lớp 10 nên năm lớp 11? Các bạn hãy xem đi, tùy vào cái người dạy như thế nào thì mình phải đánh dấu đó, thấy chưa? Thì năm lớp 9 này vẫn y chang hiện tại cô đó dạy mà. Nghe kìa cô, cái câu của cô như vậy. Cái cặp táp của mình là sử dụng được 2-3 năm gì đó. Xung quanh cặp á, có một cái lò xo để giữ nó thẳng cặp dài lâu thì nó bị đất, thì nó lòi ra một cái lò xo dài thế này, thấy nó rất là dài. Thì đương nhiên là cái lỗi của mình, đó là cái điều mà mình chấp nhận. Mình sợ các bạn nào mà đi ngang rồi quẹt phải cái miếng sắt đó nhẹ là bị thương, xui á là bị phong đòn gánh. Bị phong đòn gánh là chết mình nữa, chết gia đình. Cho nên là mình vẫn phải kéo nước bạn mình cắt cái miếng sắt, miếng lò xo đang có dấu hiệu bị reset đó, kéo mình có nhỏ xíu, mà trong khi đó thì miếng lò xo này rất là dài. Trong lúc mình nghiệm các thì cô nó nói là em làm gì đó, làm riêng cho bài học hả? Nói với cô là cô ơi em chỉ cắt cái miếng này thôi, bởi vì mình nói là em sợ các bạn học đi về các bạn bị phong đòn gánh. Mình chưa kịp nói từ phong đòn gánh nữa, cô khịa mình. Cô nói trước mặt lớp gì Nhật này á, học hành ở trong lớp thì cũng nghiêm túc, đi học thêm ban đêm á thì cũng rất là chuyên cần. Người ta 10 á dở lắm á, được 1, 2, còn em á học được 0,1 thôi. Học như vậy á tốn tiền cha mẹ, thay vì vậy á cái tiền đó em ở nhà em học đi. Lúc đó mình cũng học đi thơ, cũng kệ, mình cũng học thêm với một cái niềm tin là cô ơi nâng điểm em lên đi, coi như là em cũng góp một phần nào đó cho cái doanh thu của cô cũng ok đó. Cô nữa đồng hành cũng đối xử với mình vậy, cô xem như một đứa tàn hình từ năm lớp 7 cho tới năm lớp 9. Mình đăng ký vô học lớp 9, lớp 10 đó, cuối cùng sao cô cũng khịa mình đó là học đăng ký cũng rớt à, ai dè rớt thiệt. Nhưng mà nhờ cái rớt đó mình đã qua được cái môi trường biết chân trời mới, có một cái tương lai tươi sáng hơn. Môn thể dục thì trước tiên mình sẽ tóm tắt một chút xíu nhẹ là có một cái tiếng tăm thầy rất là khó, tiếng ở trường năm lớp 8. thì lúc đó là mình học cái đó được 1-2 buổi gì đó, thì cái bài đầu tiên mà trong trường tất cả các bạn trong lớp đều học là cái bài thể dục hiện giờ. Thì lúc đó là có một cái động tác gì đó mình không nhớ, thì thay vì mình bước qua bên phải thì mình lại bước nhằn qua bên trái, thì nguyên cái hàng đó đi bản thân mình á bị lệch. Mình ngang như nè, thấy mình lệch. Cái nói mình á, ngày đầu tiên đi học luôn mà có thẳng một câu là em không có xứng đáng vô cái lớp này. Tôi bị xịt keo luôn á mọi người. Nếu như lúc đó là tôi qua cái tuần tiếp theo mà gửi mình có một cái suy nghĩ rất là trẻ trâu, mình sẽ viết thư thăm dọa nhưng mà mình sẽ không có viết tay. Tại viết tay là soi ra chữ viết ai liền, thì mình lúc đó là mình định là dán chữ viết thư thăm dọa. Và trong phim á mọi người đi dán chữ để thăm dọa người ta, thì lúc đó là mình cũng có một cái ý tưởng, mình có một cái le lói là mình rất là chuẩn bị làm, chỉ cần có tác động thêm một cái nữa mình sẽ viết thư thăm dọa. Cái thư đó thư nặc danh đó mà cuối cùng sao thay đổi ta khó hiểu, cho nên là cũng thay đổi giáo viên luôn. Cho nên là thoát nạn thầy lớp 8, nhưng năm lớp 9 mình gặp thầy đó lại một lần nữa. Theo quy định là tới lượt A thì mới được đứng lên dậy, thì lúc đó mình ngồi ở sân trường mình rất là tê chân rồi, mình đứng dậy để cho nó bớt tê chân, sau đó mình mới có sức chạy. Lúc đó là đứng lên xíu để cho nó bớt tê chân, thì lúc đó mình cũng nhu nhược quá, vừa thấy mình vậy à 4 vòng cái mình chạy tới vòng thứ 3 ha, cái phổi của mình nó bị lạnh đó. Nếu như mình chạy thêm cái vòng thứ 4 nữa là mình xỉu luôn á, mình nói thiệt á. Hai cho mình vòng. Và trong cái năm đó có một cái sự việc thế này, có một lần là mình thi cái kỹ thuật xuất phát cao nha, như các bạn đã thấy cái hình minh họa mình đã đưa khung hình đó, cái người thầy đó đang là ở điểm A và cái vị trí đứng của mình ở điểm B. Thể dục là ở sân trường đúng không, hô lệnh xuất phát này nọ đi chuẩn bị kỹ thuật xuất phát cao, mình không nghe được một cái gì hết. Trong khi đó xung quanh lớp nói chuyện, thì đó là một cái yếu tố nhỏ thôi. Cái sự một điểm A điểm B nó cách nhau quá xa, mình không nghe được thầy hô cái gì, nó quá xa. Cứ làm theo cái thằng cái bên đó nó làm cái gì thì mình làm cái đó, làm không có đúng này nọ, cái không phải cũng chửi mà trong khi đó mình cũng nghe ông hô cái gì đâu, chửi mà xỉ mặt cả lớp như này, nhưng mà lúc đó mình không có nghe gì hết. Sau đó thì mình có tâm sự cái chuyện này cho một người bạn. Các bạn đó nói là thầy đó thấy lật màu, cái này mình không có ý kiến nha,
Thì kết thúc cái thời cấp 2 thì mình cũng tâm sự với các bạn một chút xíu là ngày xưa á, mình đi học cấp 2 mình rất là stress cực kỳ. Và thêm một cái chuyện nữa là mình bị bà ngoại của mình so sánh với một cái đứa em ở bên Mỹ. Các bạn biết là ở Cà Mau của mình, nếu như so sánh ở Cà Mau với một đứa em ở bên Mỹ thì nó quá khập khiễng đi. Cái này khỏi còn so sánh, đó là một cái chuyện đương nhiên rồi. Nếu như mình so sánh ở Cà Mau và thành phố Hồ Chí Minh thì đương nhiên là thành phố Hồ Chí Minh là có một cái điều kiện cơ sở vật chất này nó hơn mình rất là nhiều. Nãy giờ mình chia sẻ đó là mình bị luôn luôn là tướng tàn kịch ở trong lớp học, nhất là môn toán. Cái thời đó là năm 2012, khi so sánh mình với thằng em học bên Mỹ có bằng khen, có chữ ký của tổng thống Barack Obama luôn. Ngoại mình đâu có biết là mình bị bạn bè ăn hiếp, chỉ vì mình là một đứa ngoại hình rất là xấu xí, hoặc định bị bạn bè xâm hại mình. Thầy cô á, số môn á, cái môn mà mình học giỏi nhất á, nhất là môn toán, cổ xem như mình như là một đứa tặng trong lớp như vậy, không có sự hiện diện của mình, không cho mình nên làm bài thực hành thì làm sao mình biết mình làm bài. Lúc đó mình cũng tức quá, mình nói một câu với bà ngoại: chữ ký photo có gì đâu mà phải đáng. Bà ngoại nó nói mình một câu là được cái chữ ký photo hay không. Bà ngoại đâu biết mình đã khổ sở thế nào trong một cái môi trường như vậy, xâm hại. Cô xem mình như tàn hình vậy thì làm sao mà bị ăn hiếp, một đứa xấu xí. Lúc đó mình rất là ức chế vì cái sự so sánh khập khiễng như vậy. Không nói gì ở Mỹ nha, không nói với Cà Mau mình thôi. Nếu như cũng là năm 2012 thì lúc đó là chủ tịch nước bác Trương Tấn Sang, nếu như có được cái bằng khen, có chữ ký của chủ tịch nước thì đó là một cái điều rất là xa xỉ đối với khu vực 1 khi được cộng điểm vào thi đại học, đúng không? Rất xa xỉ, huống chi là một cái chữ ký của chủ tịch Cà Mau, đúng không? Chủ tịch Cà Mau chưa lấy được, làm sao mà lấy được của chủ tịch nước? Đó là một cái điều rất là xa xỉ và không thể nào mà đi so sánh rất là như vậy. Rất là bất lực. Trải qua 2 năm cấp 3, tinh thần mình rất là thoải mái, thầy cô và bạn bè rất là yêu thương mình. Thì trong cái lớp 10 lớp 11 thì mình chuyển qua một cái môi trường mới. Bản thân của mình thì lúc đó là môn toán là được thầy cô giúp đỡ. Mình đi học thêm thì đương nhiên thầy cô cũng tạo cơ hội cho mình lên làm bài, rồi không biết thì cứ gợi ý từ sau đó mình ráp công thức, ráp vô đó, đơn giản vậy đó. Thì các bạn xem là trong cái bảng danh sách này, năm lớp 10 đến lớp 11 là mình không hề đánh dấu một bất kỳ một thầy cô nào. Mặc dù có những môn mình học rất là giỏi nhưng mà thầy cô vẫn giúp đỡ mình rất là nhiều. Năm lớp 12 mình bắt đầu có một kiếp nạn ở năm 3. Đầu tiên là môn toán, nhưng mà không phải là thầy cô có lên mình. Lớp 12 là năm mình rất là đầy cái sự lo lắng, mình rất là sợ rớt tốt nghiệp toán và môn ngữ văn rồi nó bắt buộc. Thầy lúc đó là thầy không nghiêm túc, dạy thì cứ cà rỡ gì đó, rồi pha trò rất là nhạt. Có những ngày có nghiêm túc á nhưng mà không có đáng kể. Vì nhớ lúc đó là cái thời điểm mà thầy nghiêm túc á là sau khi mà nhà trường cho sau khi thi thử xong á, cả lớp ai cũng khắp lè tè là một đứa điểm ổn, nghiêm túc được mấy ngày thôi rồi cuối cùng cũng đâu vào đó thôi. Học thêm á, thực sự là có những bài mà còn kiểm tra nha, vô cứ làm cái gì á, một cái cho cả lớp, không có ôn một cái chữ nào hết. Những đó mà mình bất lực không biết làm gì luôn, rồi sao mình phải nhờ sự giúp đỡ bạn bè thôi. Thay vì kêu mình lên bảng như là Nhật tự nhiên chơi chữ trong mặt trời học là cái gì mà Nhật là mình nè. Thay vì ghi đại là Nhật phát tiết đi cho rồi mình cũng biết là mình chuẩn bị tinh thần mình đi ha. Ghi toán mà tự nhiên ghi qua môn vật lý mình đơ cái mặt luôn, keo luôn. Sau đó thì phải lên làm bài mà cũng không biết làm gì đâu, mà không biết bấm máy tính tại vì mình không có chuẩn bị được. Bắt ra một góc thầy chỉ bấm máy tính, thầy chỉ ok. Nếu như thực sự mà thầy cũng nghiêm túc nha, thầy dạy cũng ok đấy, mà tự nhiên thầy không nghiêm túc. Trong khi đó là ngay lớp 12 là cái môn mình rất là lo lắng. Thứ hai là môn lịch sử, thầy á hỏi thứ rất là khó, khiến là mình rất là sợ luôn nha. Trả bài hay chấm bài á phải đúng chữ, không thêm chữ hay bớt chữ. Cái này mình biết thêm chữ hay bớt chữ nhưng mà cái nghĩa không thay đổi thì thầy vẫn không có chấp nhận cái câu đó là câu đúng. Cho nên là không hiểu sao mà phải đúng từng chữ, giống như bắt như học vẹt vậy đó, học thì hiểu gì, không tạo được cái cảm giác thoải mái. Nó rất là tiêu cực trong kiểm tra cũng như là trả bài. Đây mình sẽ show cho các bạn xem, show học bạ xem nha. Đây là cái học bạ bản gốc của mình đó, tên của mình đây là cái học bạ của mình đó, đây là cái hình mình luôn. Lúc đầu mình định quay ở trên thành phố Hồ Chí Minh thì lúc đó là cái bản gốc thì nó nằm ở đây, mình định lấy cái bản photo thì đương nhiên bản photo có công chứng nhưng mà vì lý do sức khỏe của mình cho nên là cuối cùng được về đây và show được cái học bạ bản gốc luôn. Đây là cái học bạ của mình đó,
bản gốc đàng hoàng. Mình cũng tâm sự một chút là năm lớp 12 này các bạn nói mình là đút lót để được học sinh khá. Mình show cho các bạn, show cho những đứa bạn mà học chung với mình ha. Mình sẽ cho các bạn kiểm chứng đây là một cái học bạ gốc, mình không hề có một cái sự chỉnh sửa nào. Ok, đó. Vì lý do là để lâu quá môi trường thấp cho nên là học bạ mình có hơi bị lem một chút. Các bạn nói mình là đứa đút lót, sau đó học kỳ 1 chỉ có vài đứa là học sinh khá, còn như là học sinh trung bình. Các bạn quên rằng có một lần mình cứu các bạn khi mà cả lớp không ai thuộc môn lịch sử. Lúc đó là mình cũng chưa có tốt lắm, nhưng mình đã xung phong cho các bạn để các bạn đỡ bị ghi sửa đầu bài. Cái điểm trả bài miệng đó nó kéo cái môn sử của mình lên cao hơn. Nếu như các bạn nghĩ mình đút lót, các bạn hãy lật lại học bạ của mình coi thử là các bạn đều bị môn sử kéo xuống thành trung bình. Riêng bản thân mình không bị môn sử kéo, cho nên mình mới được học kỳ 1, mình mới được khá. Mình sẽ show cho các bạn đây. Thực sự nếu như mà mình đút lót, mình có đút lót, mình sẽ đút lót lên là học sinh giỏi. Tại sao mình phải đút lót đi học sinh khá? Nó dở ương gì được. Nó giống như trong một cuộc thi, thà mình đứng hạng 3 hoặc là hạng nhất, chứ mình không thích đứng hạng 2. Học bạ của mình môn lịch sử 5,4. Các bạn học chung với mình hãy show cái học bạ ra xem các bạn có thể bị môn sử hay không theo như quy định của Bộ Giáo dục, thông tư của Bộ Giáo dục vậy đâu. Điều kiện để được học sinh khá là nếu như muốn khá, tất cả các môn phải trên 5 chấm, trong đó ngữ văn hoặc là toán phải trên 6,5. Thì trong các môn này mình được 6,7 môn ngữ văn và tất cả các môn đều trên 5 chấm. Đó, xem đi tôi đút lót hay không, thực sự quan cho tôi quá các bạn à. Đây là học bạ bản gốc, mình được thầy cô phê, thấy chưa? Mình không hề có đút lót ở đây. Một cái nỗi quan mà từ năm lớp 12 cho đến thời điểm hiện tại. Tại sao các bạn lại không có công nhận tôi khá thì mình cũng cái này mình cũng nói luôn, thực sự là lúc đó và bản thân đó mình thụ động thì mình ít khi nào xung phong hay là trả bài. Có những lần trả bài thì bị xui hoặc là mình hồi hộp quá cho nên là mình không có trả bài điểm cao, nhưng những cái bài kiểm tra của mình luôn luôn đạt điểm cao. Đó là cái điều công nhận nha. Mình có một lần ra tay cứu các bạn môn lịch sử rồi đó, nhớ nhé. Cái nỗi quan mà 7 năm trời, tôi hy vọng các bạn đã hiểu được điều đó. Quay trở lại môn sử thì mình cảm thấy không ổn. Mình nhờ cái giáo viên giỏi nhất trong trường, lúc đó mình có một giáo viên rất là giỏi môn lịch sử. Cô nói là rủ thêm 5 bạn đi, thì lúc đó mình có rủ thêm lớp kế bên. Trong thời điểm đó, cái lớp của mình đang có một cái drama là đi học Anh văn một cô khác, thì mình không dám rủ cái lớp mình, mất công thì nó sẽ nói với ông thầy. Thì cuối cùng sau mình đi rủ cái lớp kế bên, không hiểu làm sao thì tới tay ông thầy có một cái gián điệp nét thì hết cái người kia, hết những cái ngày ôn tập luôn, ôn không được, mình đành phải lùi môn lịch sử và qua được điểm liệt. Đó là một cái sự trả thù nào. Giờ gần đây thì mình nghe được thông tin của thầy, lý do là đổi hiệu trưởng, không có thích cái chính sách hiệu trưởng mới hay sao đó, thì thầy đã nghỉ. Và cuối cùng là môn công dân. Đây là một người giáo viên mà mình ám ảnh trong 15 năm. Trước khi mà mình vô cái vấn đề chính thì mình được nghe những người bạn là một đứa bạn của mình, bạn đó bị tịch thu cái đít sờ móng tay, hai gì cổ đi sửa đầu bài, thu không nói, cổ nghiền phấn ra, cổ chọn cái sờ móng tay đó. Hành động đó giống như là ăn không được phá cho hôi luôn mọi người. Cô là một người rất là nhạy cảm với các bạn nói chuyện, dù là trao đổi bài. Nếu như các bạn học công dân, các bạn sẽ biết những câu hỏi tình huống nó rất là drama và rất là khó hiểu. Mình không biết làm sao để mình có thể hiểu được những cái tình huống này. Tại vì mình có quay xuống mình hỏi bạn có thể giải thích là tại sao, ví dụ như là N lỗi ở đâu, C này nó lỗi chỗ nào, B này nó có hùa theo hay không, A này lỗi hay không gì đó. Mình trao đổi với một âm thanh cho phép và mình có lần 10 biết điều hùa với cả lớp, nói mình đứa quậy nằm. Mình cũng chia sẻ là học lớp 10 này mình đã xác định là mình theo con đường nghệ thuật và mình bắt đầu mình giữ hình ảnh của mình cho thật là tốt đẹp, giữ được 2 năm tới năm lớp 12 phá. Mà như cái cách mà mình bị nói là mình chiếm spotlight vậy đó, rõ ràng là cha mẹ mình giáo dục mình cũng kỹ lắm, mà tại sao mà mình giữ hình ảnh như vậy rồi cổ lại gạch lá tìm sâu ra, của hùa cả lớp, nói mình là đứa quậy ngặt. Nếu như ai tiếp xúc với mình nhiều á, vì mình đâu có quậy gì đâu, nói mình đứa quậy ngặt, giống như mình xuyên tạc một cái lỗi nhỏ mà xé ra một cái lỗi rất là to. Có một lần trước đó môn của cô trả bài, cô có quyền gọi lại thì đó là quyền của cô. Học như vậy thì lúc đó là cái này là mình cũng không khuyến khích các bạn cách của mình. Thì lúc đó là mình học trong lớp 13 môn, đối với mình là môn nào mình trả
trả bài rồi mình sẽ không học lý, dồn những cái thời gian đó mình để mình ôn một cái môn khác để mình tập trung hơn. Lúc đó là môn công dân, mình trả bài rồi mình không học bài nữa để mình dồn cái môn khác, với lại mình chọn xã hội mà, cho nên là luôn luôn mình luyện đề, nên luôn luôn là mình phải nhớ. Cho dù không học bài mình luôn luôn luyện đề vào mỗi kỳ học phụ đạo, gọi lên ngũ khinh thường của Hồ Nguyễn cả lớp là không hiểu tại sao người giáo viên chủ nhiệm của mình lại cho mình xin khá, ngồi cả lớp tí mình đút lót người giáo viên. Như hồi nãy là mình đã show các bạn học bài rồi, mình đã cứu các bạn ở môn lịch sử, nên hãy nhớ rằng không đút lót. Nếu như đút lót thì đút lên mình là học sinh giỏi, chứ không đút dở dở ương ương như vậy đâu. Nói mình á là một thằng vô dụng, nhìn một tướng mình dai trắng như nè, nói mình á là đi làm nó chắc cũng phải đợi ba đút cơm mới đi làm quá. Đúng là gọi là trời cao có mắt luôn. Cô bị nhập viện thì bị đau bao tử, Facebook còn chức năng tìm số điện thoại, tìm các Facebook của cô, phát hiện ra với tâm sự là không thích cái nghề nhà giáo này, cho nên là nãy mình đầu video mình có nói đó, các bạn yêu nghề hay lựa chọn nó đúng, chứ đừng có như cái người cô mình nãy giờ mình nói là cổ bị thay gia đình vào cái bến xe đổ này. Thì mình nhờ là các Facebook của cô, mình thấy một cái bài viết cô chụp hình cái bản mà đi học vào mỗi thứ tư đó, học giáo viên đó, cổ đăng như vậy: nghiệp chướng đúng là nghiệp chướng, chúng ta bất lực với cái nghề đó. Cũng là lần cuối cùng mình gặp cô. Thực ra thì nó đúng hơn là mình đi ngang có một lần gặp cô ở một cái quán cà phê của cô. Thời gian đó có một bạn ăn dụng trong lớp học cô bắt thay vì viết sơ đồ bài, cô nghiệt mà cô sợ giơ tay, thế là cô đó nhưng mình bắn đó rải sau lưng các bạn ăn dụng đó, sau đó lấy tay đập. Mình ngồi xa lúc đó ngứa giùm cho các bạn đó luôn. Có một cái viên mà nó ác độc đến như vậy, mình phải dùng từ là ác độc luôn đó mọi người. Gần đây là nghe được cái thông tin của cô là vì muốn có thai thích con gái nhưng mà sử dụng phương pháp thụ thai IVF cũng bị người ta lừa và phải trốn rồi. Thì mình cũng rất lấy làm tiếc khi mà mình nghe được cái thông tin này. Mình không có hả hê hay bất cứ gì hết, người nào làm sai thì người đó phải nhận quả báo thôi. Như những cái video trước mình đã nói, video 68, mỗi nhân vật đều bị một cái quả báo nhất định. Cái lời khuyên chân thành các bạn phải yêu nghề, đừng vì cảm xúc cá nhân mà ảnh hưởng đến cả một thế hệ sau này. Nếu như các bạn bị ép vô nghề này, hãy lên tiếng, các bạn hãy bùng bẩy lên, bứt phá chính mình hơn. Video đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giây phút này. Mình biết rằng là những câu chuyện của mình nó sẽ mang điều tích cực tiêu cực, đó là cách mình nhận riêng của một người, đó là không có đúng không có sai, đó là cái tùy theo cái quan điểm và suy nghĩ của mình thôi. Bạn đón nhận cái video này tích cực hay tiêu cực đó là cái chuyện của bạn. Mời các bạn đã theo dõi đến tận giây phút này. Bây giờ thì xin chào.